Trời ơi, nó không có êm ái đâu. Anh em nào mà chơi xe nhỏ thì chuẩn bị tinh thần không êm ái như các bạn nghĩ đâu, nhưng mà mạnh chạy vui vẻ này kia thì có nè. Người ta đi nha. Trời ơi, lên đầu luôn mọi người. Trời ơi, lên đầu luôn. Mình không chuẩn bị tinh thần mà nó lên đầu luôn rồi, thấy không? Rất là nhẹ. Đó, đang để chân dưới đất nữa chứ té một cái là tao nó quê điên.